khi mình bắt đầu công việc làm business của mình đó, thì là kể cả ba mẹ cũng rất là lo lắng, gần như là cũng kêu mình suy nghĩ lại để cho là nên ổn định, nên làm việc công ty để cho nó thuận lợi hơn với người phụ nữ. Tại vì mọi người đâu đó cũng biết rằng là giống như gần như mình phải chiến đấu một mình chiến đấu với rất là nhiều cái vai trò cùng một lúc, thì đúng là rất là nhiều áp lực. Thì nhưng mà mình vẫn cứ cố gắng, mình vẫn muốn làm và mình muốn thử thách. Tại vì mình nói ra mình muốn tạo ra một cái thử thách của tuổi dưới 40 của mình, nên mình quyết tâm là mình làm. Vì muốn ba việc cật thưa ca ổn cật bạc là nó cầm hôn là ta đó về cái cật covid tới cái chập đàm bật khá ấy khá nè cái rõ làn ấy tới chỉ tới chịu phiệp việc khá khát khăn bong thưa ta cái trọ này anh ổn hay chỉ tới thưa tam cái mặn mau bị bong chưa đâu thưa anh ấy pro ban nâu tia mưa cồn ban nâu tia hơi mai cha nâu mưa mai bây giờ tới thưa họ thà thưa sủng nàng thưa bàn bàn tay dương trâu lùm lá dương tranh tàu mình nghĩ là bên dương màu tia vườn dương tới cồn pe tranh bị làm mà miền Nam mưa tí bài thực ấy vì bộ bà bây giờ làm bài tục ở con của bạn làm tay khmer thầm đá tìm một đọc tia ở miền mài miền âu nấu về đại đội dương nấu chỉ muối bây giờ thưa anh ấy tụi bay hoát phần tay dương nấu tia vì con màu bị là tới miền bài miền ấy ở cô nữa Chị không biết nước ngoài như thế nào, nhưng mà Việt Nam thì nếu như mà để mà vay được vốn thì cái quan trọng là ngân hàng họ phải nắm được cái tài chính mà mình có thể thanh khoản, tức là mình có thể thanh toán được cho công ty. Thì họ sẽ yêu cầu, đơn giản nhất là họ sẽ yêu cầu mình phải có bảng lương cố định hàng tháng. Nhưng mà mình đang là chủ và mình đang là một cái doanh nghiệp cá nhân thì làm sao mà chẳng lẽ giờ tự mình làm bảng lương rồi mình ấy cho mình. Hoặc là ví dụ như để mà có một cái bảng lương hàng tháng như thế thì họ sẽ phải thành lập lên là thành công ty thì mới có thể là ra bảng lương và trả lương hàng tháng qua ngân hàng, chứ không bao giờ rằng là họ có thể đứng dựa trên rằng là tôi trình bày với cái dự án này của tôi như thế này, ngân hàng có thể hỗ trợ cho tôi vay bao nhiêu tiền và tôi trả góp trong bao nhiêu lâu. Thì cái điều đấy rất là khó đối với hiện tại phụ nữ Việt Nam. Ở Việt Nam họ không có những cái chương trình như vậy để hỗ trợ cho phụ nữ.ដោយសារតែទីមួយយើងជាអាជីវកម្មដែលទើបតែកកើតឡើងអញ្ចឹងណាហើយគេអត់សូវមានទំនុកចិត្តជាមួយយើងច្រើនហើយទីពីរទៀតខ្ញុំខ្ចីដោយឈរឈ្មោះតែម្នាក់ឯងចឹងហើយធ្វើខ្ញុំរៀងពិបាកហើយគេយកអាឧបសគ្គរបស់ខ្ញុំហ្នឹងយកមកទៀមទាធ្វើចង់និយាយថាដាក់ការប្រាក់ឲ្យថ្លៃអត់មានលក្ខន្តិកៈច្រើនអីចឹងណាហើយធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងពិបាកពេលយូរមែនតើយូរហើយគាត់បានប្រើលក្ខខណ្ឌដូចថាយើងជាស្ត្រីហើយតែម្នាក់ឯងអីចឹងណាអញ្ចឹងយកមកអាហ្នឹងយកមកគៀបយើងដើម្បីតឡើងការប្រាក់ឬក៏អីយើងអត់អាចទទួលបានអាការប្រាក់ដែលវាស័ក្តិសមនឹងថាយើងយកមកធ្វើអាជីវកម្មសម្រាប់ខ្លួនឯងដូចរងឲ្យ SME Bank ដែលខ្ញុំទៅតែឃើញគេបង្កើតហ្នឹងគាត់ប្រាប់យើងថាបើសិនយើងទៅយើងមានចុះបញ្ជីក្រុមហ៊ុនណាយើងទទួលបានការប្រាក់ត្រឹមតែ 5-6% អីទេក្នុងមួយឆ្នាំនៅពេលដែលយើងអត់បានចុះបញ្ជីអញ្ចឹងការប្រាក់ដូចផាក់ផាយនៅធនាគារខាងក្រៅអញ្ចឹងគេចង់ជួយអីយើងអត់បានអញ្ចឹងយើងរកឃើញថាយើងខ្វះចំណុចហ្នឹងដល់ពេលយើងត្រូវការទៅ bank យើងមានអារម្មណ៍ថាហ្នឹងវាជួយយើងបានច្រើនណាស់តែបើពេលយើងអត់ទៅ bank យើងគិតថាបើសិនយើងជាប់នៅក្នុងចុះពន្ធចុះបញ្ជីចុះអីយើងត្រូវបង់ពន្ធឬក៏យើងត្រូវធ្វើរបាយការណ៍ដែលធ្វើយើងរវល់មែនតើអញ្ចឹងបើសិនខ្ញុំធ្វើហ្នឹងខ្ញុំប្រហែលជាអាចត្រូវនឹងជួលក្រុមហ៊ុនធ្វើការខ្ញុំដែលមួយខែខ្ញុំចំណាយយ៉ាងតិចក៏ត្រូវ$250ទៀតឬខ្ញុំត្រូវជួលបុគ្គលិកមកអង្គុយធ្វើការឲ្យខ្ញុំម្នាក់ទៀតបាទដែលបច្ចុប្បន្នយើងគិតថាការលក់របស់យើងនៅមានកម្រិតនៅឡើយអញ្ចឹងFor me, if I would done, I would just sell the tea to a person online and I would never pay no tax, you know. But as a person, I want to develop it in a proper way to do the job properly, to pay for the tax. Sometimes you have to run here and there to finish the job.
And by that, you spend more time on the thing that not supported your business. Instead of focusing on business, talking to people, selling the tea, documenting the tea, but no. You're just spending time running around, sorting out what are your tech issue, what are your accounting issue, where you get the money to pay for the fine if you're late, reported a bit, so yeah. Tụi bây thì dương miền HR department cả đó, bàn tay nhung của bà rô nè cục con người ta xa khá để quạt miền chất sờ lạnh từ lời chi và cam đồ dương, mình thì bọn ai về tệ tông đường riêng khác chơi của bạn này, tệ tông khác chơi để kháng thêm cho Muslim, hai rồi hái nè khác cứ quạt miền ròm, nhưng mà đăng than vậy tới với trời khác tới nè khác họ quạt miền ròm thảo, mà tới ca cho mỗi nâng kháng Muslim được có phim bị xã cái thà cha mới tâm tầng thà quạt cục rồng mấy cái cục rồng màอย่างtrắng, bọn họ đăng than concept mà không ca nè để quạt đã apply ការងារមកឡើងយើងដែលយើងជាស្ត្រីហ្នឹងឬក៏នៅពេលដែលយើងចាប់ដើមជីវកម្មរបស់យើងនៅតូចតាចហ្នឹងដែលថា concept របស់គាត់គិតយ៉ាងម៉េចថាមេជាស្ត្រីក្នុងការគ្រប់គ្រងអីចឹងណាតែអ្វីដែលសំខាន់ជាងគេយើង show ពី ability របស់យើងក្នុងការគ្រប់គ្រង Theo tôi nghĩ thì nếu như tôi là nam giới có khi là nó sẽ đơn giản hơn, bởi vì là cái tiếng nói của mình họ sẽ tin tưởng hơn. Thực sự là như thế này, nếu như mà con gái mình đi gặp những cái đối tác ấy, thì họ cũng khá khó khăn, bởi vì họ sẽ không đặt niềm tin vào mình nhiều đó, họ nghĩ rằng con gái không làm được, bởi vì là thứ nhất mình là người thiểu số nữa, thứ hai là mình học vấn của mình thấp nên là họ cũng không tin tưởng, thứ ba là mình là phụ nữ nữa nên là họ cũng không tin tưởng. Tụm ròm dương ban chấm này ban bọt bị sao ban chấm niên màu nắng cứ dương trâu thưa càng nghe rosi chấm mùi nắng thị tráng cứ mình nụp rau làm đặng chún cả buộc có sao tay chấm nụp rau hay nè lộ đô thị tráng cứ sao tay chấm nụp rau hay là bây dương châu không trồng cao mình trắng pe khác cái mình sao ỏi mình lại dương pe khác dương tu caประมาณ 10 ngày tháng mình được xây thơm cả trắng á hay pe khác có bây giờ trong ở hạt cất thà ly sao chấm mùi dương có thưa ấy hà mình sao ỏi đầm lại dương chim được xây nâu pe là dương rosi tinh sao châu rô một sấn buộc quất thị tráng dục láng có chụp chung khe có đi chơiไปเรื่องการเงินคลาสก็ตบพักซีสบายจุ่มแค่คลาสมีเรื่องคลาสอย่างดึงเราไปกดเจ็ดแค่นี้ไอ้เราไปเยอะยังไงตัวหมวยกดมาเนี่ยให้เราไปจังไปคลาสคือกายเจ็ดแค่นี้พักซีในกระไรทางกระมีจัดการเกยหดลอยหดกะยังเติมไปคลาสเกยลุโดบักเกยคือไงสิรู้จริงๆแต่ไปเยอะvẫnยังมีไอ้ไปเจ็ดจุ่มเกยอะไรนั่งThì đến tầm này thì mình thấy là mình quá giỏi có thể làm được những cái mà đàn ông cũng làm mà phụ nữ cũng đều làm được. Cái tính chất là cả chỉ cảm bong nhóm á, tính chất nâng áp tệ cho bong nhóm hay nâng chi về sát cứ công càng nghiệp bong nhóm to tại mặt đòn.